Nguyên liệu ở đây thì mình sử dụng đó là sợi cốt tông Việt Nam với 3 màu chủ đạo là màu vàng cho nhị hoa, cánh hoa màu trắng và màu xanh màu trời nhá. Mình dùng kim 2.0mm ạ. Và ngoài ra mình cần dùng đến kéo kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ quấn một vòng quanh ngón tay để tạo vòng tròn ma thuật ạ. Mình sẽ móc 3 mũi bính. 1 2 và 3. Coi là một mũi kép, các bạn sẽ móc tiếp 15 mũi kép nữa vào cái vòng tròn ma thuật này. 1 2 3. Cứ tương tự như vậy các bạn móc tiếp nhé. Sau khi được đủ 15 mũi kép và 3 cái mũi bắt đầu ấy, là tổng là 16 ấy, các bạn sẽ kéo cái đầu này. Sau đó mình sẽ móc một trượt vào mũi bính thứ 3 nhé. Khi bắt đầu ạ. Mình sẽ móc một trượt và mình sẽ đổi màu chỉ luôn. Mình sẽ đổi sang màu cánh hoa. Như vậy. Để móc hàng thứ hai ạ. Hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc 10 mũi bính này. Mười mũi bính nhá, cho một cái cánh hoa cúc. Rồi móc một trượt. Rồi móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên ạ. 10 mũi bính. Lại một trượt vào mũi kép tiếp theo. Cứ như vậy các bạn sẽ có 16 cánh hoa nhé. Cánh cuối cùng các bạn sẽ móc vào cũng tại cái chân mà mình móc lúc ban đầu ấy, lúc mũi trượt đến mũi 3 của bắt đầu hàng 1 á. Và kết thúc cái phần cánh hoa ở đây. Mình đưa chỉ ở đằng sau và giấu hết tất cả những cái chỉ thừa đi nhá. Tiếp đến sang đến màu trời. Mình sẽ bắt vào cánh hoa như thế này. Các bạn sẽ tạo mũi bính nhá. Một mũi bính này. Sau đó một mũi đơn tại cánh này luôn. Sau đó là 3 mũi bính. Một đơn vào cánh tiếp theo. 3 bính. Một đơn. 3 bính. Một đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ móc cho đến hết nhé. Riêng đến cái vị trí cuối hàng thì các bạn sẽ móc là một mũi bính. Sau đó là một mũi kép vào cái mũi đơn đầu tiên này. Để mình bắt đầu hàng sau ở chính giữa của hàng này. Chính giữa với khoảng trống này. Hàng cuối cùng thì mình một bính. Rồi một đơn vào tại cái khoảng trống này. Đây ạ. Sau đó là 5 bính ạ. Một đơn vào khoảng trống 3 bính tiếp theo. 5 bính. Một đơn vào khoảng trống tiếp theo. 3 lần ạ. 5 bính này. Một đơn nữa. Đây ạ, mình sẽ có 3 lần như thế này. Sau đó sẽ là 11 mũi bính ạ. 4, 5, 6 11 mũi bính. Rồi mình một đơn sang phía bên này. Sau đó các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy thôi. Đây là tạo thành một góc của hình vuông ạ. Một cạnh của hình vuông. Thì sau đó nhá, mình lặp lại thêm một lần. 5 mũi bính. Một đơn. 5 mũi bính. Một mũi đơn.
5 mũi bính, một đơn, 3 lần 5 bính thì sẽ đến một lần là 11 bính. Một đơn vào 3 bính tiếp. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến phía hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì sau 11 mũi bính cuối thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên này để kết thúc cái hàng này tại đây ạ. Mình sẽ có một cái hình vuông như thế này. Để ghép thành cái họa tiết thì mình sẽ vừa móc và vừa nối ở hàng thứ tư như thế này nhá. Cái này do mình chưa block nên nó khá là nhăn nheo, thì sau khi móc xong thì nối xong thì các bạn có thể sử dụng bàn là để mình block cho nó phẳng ra nhá. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mà các bạn nối. Thì tùy theo cái vị trí của cái hình vuông mà các bạn có nhu cầu nối ra sao ấy, thì mình sẽ nối trên 1 hoặc 2 cạnh hoặc 3 cạnh gì đó. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nối trên một cạnh, còn các cạnh khác thì nó cũng sẽ tương tự ạ. Đầu tiên thì đến đây nhá, mình sẽ bắt đầu hàng 4 ở vị trí này. Sau 3 cái vòng 5 bính rồi thì mình sẽ đến là vòng 11 bính, thì các bạn sẽ móc trước cho mình là 5 bính. Rồi các bạn sẽ nối một trượt vào với cái mũi chính giữa. Mũi thứ 6, 1 2 3 4 5 và 6. Mình sẽ nối một trượt. Sau đó là 5 mũi bính nữa. Một trượt của mình đã thay thế cho một cái mũi bính ở cái chuỗi 11 này á. Sau đó một đơn sang 3 bính này. Mình móc 2 mũi bính và cũng thay thế một bính chính giữa sang cái chuỗi bính đối diện nhá. Mình cũng móc vào mũi chính giữa. 2 mũi bính, một đơn, 2 bính, một trượt vào chuỗi này, 2 bính. Quay lại bên này móc tiếp, một đơn, 2 bính, một trượt, 2 bính, một đơn. Đến 11 bính thì mình sẽ móc vào 5, thay mũi thứ 6 ạ. Đây ạ. Mình sẽ một trượt, rồi 5 bính, quay về một đơn. Thì nếu như các bạn móc nối tiếp một cạnh nữa thì mình lại đi lên 2 bính, một trượt, rồi cứ như vậy. Còn nếu không như ở đây thì mình sẽ móc tiếp theo họa tiết bình thường để cho kết thúc cái hình vuông này ạ.